tôi sẽ đến giới thiệu với các bạn dòng máy làm mát của Hàn Quốc. Thì máy này có dung tích là 10 lít các bạn nhé. Nó sử dụng là dòng điện là 220V, công suất khoảng 150W. Trọng lượng của máy này khoảng 19 kg các bạn nhé. Thì máy nó được thiết kế khá là đơn giản. Nó trên máy bao gồm là công tắc tắt mở nguồn và hai cái đường ống dẫn nước làm mát và giải nhiệt. Thì cái đường ống ra ở trên thân máy là cái đường ống dẫn nước vào làm mát của cái súng hàn tích các bạn nhé. Còn cái đường nước vào ở trên máy làm mát sẽ là cái đường nước ra ở trên bộ dây súng hàn tích. Thì cái máy này có công dụng là để giải nhiệt cho bộ súng hàn tích, giải nhiệt bằng nước các bạn nhé. Nó sử dụng cho dòng máy hàn tích khoảng 300 đến 350 A là hợp lý. Trường hợp các bạn mà sử dụng cái máy hàn tích mà có công suất lớn hơn thì mình sẽ lựa chọn cái loại máy giải nhiệt có công suất lớn hơn. Thì thiết kế bên trong của máy thì nó bao gồm là cái bơm, động cơ làm mát và cái bộ phận lưới tản nhiệt các bạn nhé. Rồi, tôi xin cảm ơn các bạn đã xem video của chúng tôi. Để các bạn yêu thích kênh của